I have over 2 dozens of chicken wings I have already deboned and ready to marinate. Nhớ trong đời nó cũng mua lên nâng gầu tờ tụ công ty cái của tứ thả bó xa ta rồi nè. Chè của yo mỗi ý cho khổng cá là một lần. Before preparing the stuffing, I would like to marinate my chicken wings. Preferably, after I marinate it, I'm going to refrigerate it overnight. But if you do not have much time, at least you marinate the chicken wings for a couple hours in the refrigerator before you stuff it. Yo cá chập lời yo hệ tiề có mua xí hở ấy có lần cho khổng cá rồi cho công ty cái nó mua cho hậu tu yên ít mò tay kỹ cái mà lý cho lần tỷ chi theo cá yo hệ tiề có chỉ mua xí hở đâu nó chè có mua cho khổng cá nữa cho là một lần thay trả lý awesome mong trong chi hậu tu yên cái mà lý lần tỷ chi theo lý cá mình nữa. So what I have here, I have some salt. Nhưng đừng nó cũng mấy ít chọn chế. I do not do any measurement. It based on eyeballs only on how many chicken wings you'll be making. Đó nó cũng chỉ một ít có measurement hay tiệt chân tụ công tiệt cái chế bảo lý trà chế con chùa trời có lúc họ mua hay tiệt có ô công tiệt cái bảo lý trà chế cứ dần bảo lý đó xin nè. So I have about 26 wings here. I'm going to use about 1 tablespoon salt. Cũng mất thay trả lý nâng gạo trâu tụ công tiệt cái chế cũng cứ dần xí lý ít tablespoon chế. Here I have mushroom seasoning. That nó ít cho món giấy. I'm going to use about 1 tablespoon mushroom seasoning as well. Kushili 1 tablespoon món giấy here. Here it's roasted garlic powder. Nhớ trong đời lúc tay này giờ cho món tây ký nè, chưa cá nè. I'm going to use about 1 tablespoon as well. 1 tablespoon món tây tí giả. And then here it's some sugar. The nó ít cho bể tha. For sugar, I'm just going to do 1 teaspoon. Bể tha chỉ có 1 teaspoon xứ nè. This is black pepper. The nó hút gió đủ. I'm going to crack a little bit of black pepper. Món ní chỉ hút gió mà cũng chỉ trong tàu. I don't put much black pepper, just a little bit. And then put your cooking gloves on. I'm going to marinate everything together. Chỉ có món ná lông tê ná non lông tê giống thì nó chỉ có món tỏ giống xí nè. Món chỉ nó tỏ giống còn nó dầu kì. Món khứ kia. Here are the vegetables I'm using for the stuffing. This is celery. I'm going to dice it and use about 1 cup. Nhớ trong đời nó you have to rau celery. You must like she eat call. This is taro. I'm going to shred it and use 1 cup taro. If you do not have taro, you can substitute for potato. Yang đời nó you có chữ hà nè. You must chua she eat call có chữ hà. Do có chỉ một có chữ halino là có sĩ mê lê cà lúc có gia dự tàu tí dạ. Carrots, I'm using 1 cup shredded carrots. The nói là tù rong tù đa sĩ ít khó thia. This is cabbage. The nói là lưu dốc khứ nè. I use 1 cup shredded cabbage. Lưu dốc khứ nè yo lại sĩ ít khó tí dạ. After washing the vegetables, you want to make sure you dry all the vegetables well with paper towel. Tỏ cá có muốn có cho rong ruột ta là muốn tới cho là một sò đây rong nè, ấy còn còn sao nên đút đây cái mà lại thế li nè. Finally, cho rau khử để lại còn the celery. Finally, cho rau celery nè chị. Rồi có tao ít khó xứ. Rinse the shredded taro with warm water to wash off all the starches before you use. Cho kia tụi đây cho được cái sinh là mùi dầu. Cho có chữ halina còn có cho lỏng lẩu mù nè. So squeeze as much water out as possible. Thì có một cho của giống cho có cho đây là mùi tà nè.
To add aroma to this stuffing, I'm using about 1 shallot of this size. Đó nó giờ lúc đỏ shallot, cú giờ mới lúc nó cho là một lành gì đôi cho rau cỏ dù cho không đó chút chút cá nè. So just thinly slice the shallot. The vermicelli noodle has been soaked, but it is still a bit rough, and I like to quickly blanch it in boiling hot water, drain it before I cut it to mix with the veggies. Cho bánh cho nó tứ trâu đê chạy nữa tứ bí rong lợ để xin nữa chẳng xin chi nữa. Chạy yếu có rong mà yếu chủ mua chi thâu ít khỏi đây cú cú mà bảo cho lọt lá kia có nữa rong rong đợi chạy cái mà lấy mót dĩa cho là một sao cho rau theo li cá nữa. I'm pouring in boiling hot water, adding in to blanch the noodle. Then chuối khỏi đây cú cú cho là. You don't want to soak it too long, just very quickly. Cho bánh cho nó chè lá cái đây cú đi nó xứ này. And then you're going to rinse with cold water. Để cho cái tụ đây xìa cho là trong đi nó. Cut the vermicelli noodle shorter. Mất xìa lên nó còn lâu gió. And then about 1 teaspoon. I'm using 1 teaspoon of salt for seasoning. The not your John Jane, she eat teaspoon. This is mushroom seasoning. The not mong jay, 1 teaspoon. Garlic powder. This is roasted garlic powder. Then I have mong tay chu 1 teaspoon. And then I'm going to crack some black pepper. Yeah. Oh, you can hit so do long fast. I don't like to use a lot of black pepper, but just a little bit to add flavor. Hit so do chị cho cho me cheese nè. Okay. Put on cooking gloves. Help untangle the vermicelli noodle. Muốn nói luôn tệ lo luôn khi có thể tệ chỉ mà là một đầu cho bánh cho nó còn xăm lẩu ok nè. Making stuffed chicken wings, you want to make sure that you do not want to put too much stuffing into the wings. Or cho công ty cái mà có chỉ cho ở xe loi thân thì đơn tàu nè. Because if you overstuff the chicken wing when you grill it or bake it, it is going to pop open and break. Giờ thì con thì đơn tàu chế có tụ công ty cái nó thọ có món chi cho nó su su, giờ đi được tụ cá cho nó lúc đó rồi tao nè. Chế chỉ dùng câu á. So that's about all I'm going to stuff it with. Chỉ cũng tìm bảo đi nó xứ nè. Okay. And then the top, I'm going to push in the meat. Chỉ mất khoảng cái nó phóng cho cá cho hậu. Okay. Push in the meat like this into the wing. See, it's already nice and full. Thôi có mót cho luôn trong từ phóng thì nó chỉ là tức phụ rồi nè. Okay. See. In this tray, I have 26 wings that I stuffed. I still have this much stuffing left. Therefore, the measurement I made today, 1 cup each and 2 packs of vermicelli noodle will probably be enough for you to stuff 3 dozens of chicken wings. Đó nó nhớ của lúc tay nó nè, giờ nâng cầu trâu tụi con tiệc cái nè, của tuần thì ta chừng cho rong đầu bộ nó chè tây rồi của họ measurement nó giờ có một con tiệc cái đầu chơi ở giàu con thì cho li 8 dozen
công ty cái tới bây cho trâu tủ nè của sao thì khoảng từ nó chừng trâu thay cho cầu tú. After you stuff the chicken wings, you have the option to cook them all or you can freeze them. If you want to freeze them, just put however many in a freezer bag and freeze them until the next time you're ready to cook it again. Cho công ty cái nó tỏ cá con tí ta li cũng tí nó lỡ chỉ cho hai tia có sẵn một freeze kia lò có chỉ li muôn tí say có chỉ năng một chơi tuổi lửa rau có vô chỉ bị chơi tuổi nó chỉ có món tí in na đỡ rong trong lúc na freezer bag freeze có cho lửa rau ấy có mà đi cho nó chỉ nó nè. And so today I'm going to cook all of this to freeze for my son returning to school to pack for him. Cú cho nó chén nó cú giống mất chỉ có tan thò nè chỉ có xe có tan thò ấy cú mà đi freeze bị đẹp cú vẫn ít cho rồi cú tụi mình tung cả một nó tao check cần đó nè. Before putting on the wings, I am going to brush the crate with some oil to prevent the wings from sticking onto the crate. Nó chỉ cũng mấy cho lọc lẫn đầy chay nữa, ấy có hay tia chi cho công ty cái rồi chỉ xóa khu chỉ xóm lẩu cho đánh chay nó theo đi trong câu á. It is almost ready, and at the end I like to brush the wings with an unsalted butter. This is unsalted melted butter to help make the chicken wings juicy and moist on the outside. Nhớ trong tờ nó giờ ít cho butter chỉ cán chế nè cho unsalted cho butter chỉ cán chế một ô cái da chế thầu con cái vô nó xia nó chế có một lần cho cỏ. Looking very, very delicious. Để ta tiêu final brush of the butter. Làm butter rồi cân cầu xí kề rồi chờ nè. It is ready. All done. Share low. Thì phá được ta đây nè. Let's try one. Let's see it not. It smells so good, looking so delicious. Whew. Wow. Look at this, so yummy. The veggies have been cooked. Smells so good. Cá thịt tia lên nè. Cá cưng cầu.